originally our monastery, the Dzongkar Choede monastery was founded by a king in the year, in 12th century, in the Dharma king in 12th century, in in the year 1272. It was formally, founded by a great Dharma king in Tibet. Vậy nguyên thủa của tu viện Dzongkar Choede bắt đầu lúc mà xây dựng vào trong thế kỷ 12, một vị vua đã xây dựng tu viện của Dzongkar Choede trong một năm 1272. So it's been 800 years since our monastery was established. And then in Tibet, till 1959, monastery actively engaged in the service of Dharma for the preservation of Buddha Dharma. Yeah. Vậy là tu viện của Dzongkar Choede đã tồn tại cũng được 800 năm, và mục đích của tu viện Dzongkar Choede là để mà giữ gìn Phật pháp và phát triển Phật pháp trên thế gian. So in the year 1959 onward, as a result of the Communist Party's occupation and destructions of laws of temples and monastery and monks, His Holiness the 14th Dalai Lama had to flee Tibet, and we also followed. Our monastic monk also followed His Holiness the 14th Dalai Lama and took an exile in India. Vào năm 1959, trong cái thời gian lúc mà bên Tây Tạng bị rất nhiều tu viện bị phá hoại, bị không còn, nghĩa là các chư tăng phải đi di tản bên nước Ấn Độ, và ngài Đức Lama cũng phải đi di tản bên nước Ấn Độ, cho nên bao nhiêu các chư tăng và bao nhiêu tu viện ở bên Tây Tạng phải đi hết đi di tản bên xứ Ấn Độ. So, as our monastery in Tibet was founded by a great Dharma king, our monastery not only preserved the Buddhist practices, but also preserve and keep very antique statues and holy objects, which were 2,000 years old antique statues and holy objects were also preserved in our monastery. Tu viện của Dzongkar Choede là mục đích là tồn tại để mà phát triển và giữ gìn Phật pháp, và cũng là có những cái vật chất rất là thánh và rất là cổ, đã cổ là khoảng 2.000 năm, mà giữ gìn những cái vật chất, những cái tượng rất là đặc biệt, những cái tượng Phật và những cái món vật chất mà rất là thánh và rất là quý báu, và các tu viện Dzongkar Choede đang giữ gìn ở bên tu viện. And our monastery monk
who fled from Tibet invited most of the holy objects or the statues to Dharamsala, to India, and offered to His Holiness the 14th Dalai Lama. But His Holiness the 14th Dalai Lama has decided, many of them decided and honor our monastery to keep many of the antique objects in our own monastery in India. Đã có một thời gian là các chư tăng đã đi di tản trên bên Ấn Độ, đã đem qua tất cả những cái tượng Phật rất là quý báu và rất là linh thiêng, đã đem về bên Ấn Độ, đem về tu viện Ấn Độ bên phía Nam, rồi các chư tăng thỉnh những cái tượng Phật đó linh thiêng đem xin dâng lên với ngài Đức Lama đang hiện tại ở bên phía bắc của Ấn Độ, ở bên nhà Dharamsala của ngài. Thì ngài Đức Lama đã rất là quý báu những cái tượng Phật đó đặc biệt, và đã gửi lại nhờ các thầy chư tăng của tu viện Dzongkar Choede đem lại tu viện của Dzongkar Choede về phía nam của Ấn Độ. 안에 다 넣어줘야 만족 뒤주 정리도 넣어줘. 안에 전시로 안에 공부 춤춤씩 잡채. 안에 그리고 때려 이슈다시. 안에 관한 속이 안에 대인 같은 게 자신도 많이 하고 약말하고 싶은 이렇게 좋아했어. So we re-established our monastery in southern part of India in 1972, and then in the year 1974, we built a small monastery there where all the senior monks kept all the sacred statues and holy objects. 24 monks at the time. We have only 24 monks. So they work hard to keep these and preserve these holy objects and statues. Và năm 1972 thì lúc mà tất cả chư tăng và tu viện ở bên di tản qua bên Ấn Độ, thì lúc đó là các chư tăng lớn tuổi đã di tản, có khoảng 24 chư tăng lớn tuổi đã về bên Ấn Độ xây dựng lại cái tu viện của Dzongkar Choede. Và khi mà đem tất cả những cái tượng Phật linh thiêng, những cái tượng Phật mà cổ điển mà rất là quý báu thì đã giữ lại tại tu viện của Dzongkar Choede. 안에 와서 고주 그걸로 안에 와서 탐구 캐나다 나라에 안에 와서 계속 이제 제가 그래도 안에 캐나다 And then the first visit to Canada, monastery's first visit to Canada was in the year 1999. In 1999, who was the group was led by our former and deceased abbot, and about 10 monks in a group. So many of the senior Dharma friends know them well. Rồi vào 1999 thì cựu viện trưởng Khuynh Somche lớp Sanchanyang cựu viện trưởng đã về Hoàng Pháp bên Canada, thì khoảng 10 vị chư tăng đi theo cựu viện trưởng đó để mà đến Hoàng Pháp tại Canada 1999. 캐나다다 아리는 그만게 안에 아마 프랑스까지 때니 지난주에 사고도 때니 아니 이동 실로는 공부 쳐보시냐 아니 대해서 좋습니다 그렇지 아마도 너무 체지. So as the time goes by, at that time, because of the kindness of our Dharma friends and support of their provided by our Dharma friends, Vietnamese Dharma friends, particularly in United States and Canada, we were able to build a bigger main temple in the monastery. At present,
we have about 300 monks residing there. Dạ. Và Rinpoche nói rằng là với cái sự giúp đỡ của tất cả quý vị và những Phật tử khắp nơi Canada và bên Mỹ đã giúp đỡ phái đoàn của Kiệu Viện Chùa của Dzongkar Choede và chư tăng 10 vị chư tăng đi theo thì đã quyên góp được rất nhiều để mà xây dựng lại tu viện của Dzongkar Choede tại dưới Nam Ấn Độ. Và bây giờ bao gồm khoảng là 300 chư tăng đang ở bên tu viện Dzongkar Choede bên Ấn Độ. So the monks there are provided not only Buddhist philosophy and practices, but in addition, they are provided modern educations such as English, Tibetan, mathematics, science, and computers. Hiện tại các chư tăng ở bên tu viện Dzongkar Choede thì được dạy học, nghĩa là các chư tăng dạy các chư tăng trẻ học về những pháp môn không phải chỉ là pháp môn như là giáo lý về giáo lý Phật pháp, mà cũng là học về những cái khoa học và văn hóa, môn pháp học toán và những cái môn pháp môn học vân vân, những môn học như vậy. So having a comfortable or nice temple and facilities alone is not enough. To a monastery, to remain Buddha Dharma continuously, we require monks to study Buddhist philosophy and Buddha Dharma. So for this, to have younger generation to preserve the Buddha Dharma for the long run is very important and plays a very key role for the preservation of Buddha Dharma. Mục đích của tu viện và có các chư tăng ở tu viện thì để mà giữ gìn và phát triển Phật pháp. Khi mà có chư tăng thì chư tăng nghĩa là có thêm các chư tăng trẻ để tiếp tục là cái dòng hạt giống để mà tương lai của Phật pháp để phát triển lên. Cho nên tu viện nghĩa là rất là điều quan trọng là muốn giữ gìn Phật pháp mà tiếp tục nhận các trẻ em để mà học thêm, để mà có thể học thêm về giáo lý Phật, Đức Phật, mà cũng có thể nghĩa là tiếp tục nghĩa là phát triển Phật pháp trên thế giới này. So majority of the children, young generation, are from Himalayan regions. So we have about 300 monks in the monastery, but 70% of the monks are a younger generation. So they are a budding flower, budding of the budding flower for the future to preserve the Buddha Dharma. Rinpoche giải thích là tu viện ở bên Dzongkar Choede thì có khoảng bây giờ có khoảng 300 chư tăng, thì 70% của cái 300 chư tăng đó là các trẻ, tăng sĩ trẻ đang ở đó để tu học ở đó. Thì Rinpoche nói ví dụ như các trẻ em cũng như là các nụ hoa nở cho tới cái tương lai, cũng là cái hạt giống cho cái tương lai để mà phát triển Phật pháp. Thành ra là rất là quan trọng để mà khi mà giúp đỡ các trẻ em tăng sĩ đó để mà các trẻ em đó tiếp tục học và có thể là giúp đỡ cho phát triển cái Phật pháp trong thế giới.
안다 자상에 나한 됐다고 자에 또 실수 나오는 것이 가지를 했어. 안 다하듯이 야가지고 가지를 했어. 아니 배수 가지를 했어. 믹스에 그냥 저들이 자에 있다. 아니 그냥 이렇게 그런 프렌즈 가지고 가지고 제심이 맞네. 그래 되게 So thanks to the kindness, compassionate nature of His Holiness the 14th Dalai Lama and Tibetan exile government, exiled Tibetan government, and also Central Indian and state governments, without whose support this monastery would not have been happened like this, particularly by the kindness and support provided by all the Dharma friends, Vietnamese Dharma friends in Canada. Rinpoche nói rằng là với cái lòng từ bi của ngài Đức Lama đã giúp đỡ rất nhiều và đã ủng hộ cho tu viện để mà có thể xây dựng lại tại Ấn Độ, và tất cả bên chính phủ của Ấn Độ đã chấp nhận bằng lòng cho một mảnh đất để mà xây cất lại tu viện. Và Rinpoche xin tỏ lòng cảm ơn với tất cả quý vị Phật tử Việt Nam, mà nhất là bên tại Canada đã giúp đỡ rất nhiều, đã ủng hộ cho Rinpoche và đóng góp cũng dường rất nhiều giúp đỡ cho tu viện. Thì ngài xin tỏ lòng cảm ơn, chân thành cảm ơn với tất cả quý vị và tất cả Phật tử đã đến ngày hôm nay. So yeah, I just couldn't finish. We always remember, your kindness and support are always kept in our mind, our thoughts and our prayers. So by reflecting upon all the support that you provided, we work hard to preserve the Buddha Dharma and to run the monastery. Rinpoche nhất là muốn tỏ lời cảm ơn, rất là nhớ ơn tất cả quý Phật tử Việt Nam mình đã ủng hộ giúp đỡ rất nhiều. Rinpoche nói rằng là với cái sự từ bi, lòng thương của tất cả quý Phật tử đã đến với tu viện, đến với ngài Rinpoche, thì Rinpoche nói rằng là tất cả chư tăng của tu viện Dzongkar Choede rất hết sức để mà luôn nghĩ đến tất cả chúng sinh, đến tất cả Phật tử, tất cả Phật tử Việt Nam mà đã giúp đỡ. Và Rinpoche cũng luôn luôn nghĩ đến tất cả Phật tử đã ủng hộ giúp đỡ, cầu nguyện cho tất cả Phật tử quý vị đã giúp đỡ rất nhiều. Rinpoche luôn luôn nghĩ đến tất cả Phật tử đã giúp đỡ rất nhiều, Rinpoche không bao giờ quên. 아니 믹스에 다녀면서 다 로마에 이제 수련지 저쪽으로 돌아오면서 나와주는 체가스시 최체 무슨 대체 이익선 지나서야 중세 시간이 된거 중요해요. 그래서 같은 중세에 있어요. So now this visit after 5 years, is to repay your kindness in the form of spiritual service. So we hope this will repay the least amount of your kindness by doing home ceremony, by giving some Dharma talks. So we hope that this would benefit a little bit to all of you. Và Rinpoche nói rằng là với cái sự lòng cảm tạ với tất cả quý vị, với tất cả Phật tử đã giúp đỡ nhiều, để Rinpoche mục đích của Hoàng Pháp bên này là bên Canada kỳ này là cũng để giống như là đền đáp ơn tất cả quý vị và Phật tử đã giúp đỡ trong bao nhiêu năm, trong 5 năm vừa qua. Và Rinpoche nói rằng là Rinpoche không biết làm sao mà tạ ơn, thì cũng cảm tạ là nói rằng là Rinpoche Hoàng Pháp, hoặc là làm lễ cho quý Phật tử, là sẽ cầu nguyện tại nhà của quý Phật tử, hoặc là thuyết pháp cho quý Phật tử, hoặc là làm bất cứ những cái lễ hoặc là giúp đỡ để làm sao mà có thể giúp được Phật tử, thì Rinpoche xin thành thật, như là thành chân thành, như là cảm ơn tất cả quý Phật tử đã giúp đỡ. 아니 뒤에 통하는 마음을 떠나서 언제 다음 것을 가지고
대상에서 최소한 돈 평소에 거기 세계 성공에 지치기를 아니면 그 디스트리스 못해니까 최소한 돈 자주 시도해. So now our new project to establish a center in Toronto is concerned. We just purchased a small center in Toronto. So our principal objective is to serve our Dharma friends in Montreal and Toronto, as it is very close by. We can, benefit all the Dharma friends very easily, as it is very close by. And so, and in future, I will have more time, so we can meet again and again quite often. So I hope I can benefit my Dharma friends very frequently. Và Rinpoche nói là dự án mới của Rinpoche đi Hoàng Pháp để mà mua một cái chùa nhỏ tại Toronto, vì Rinpoche muốn được có cơ hội để mà đến Canada nhiều hơn, và chùa Toronto thì cũng gần Montreal, thành ra Rinpoche sẽ có nhân dịp nhiều hơn để mà đến Hoàng Pháp tại Canada và đến gặp Phật tử và đến Hoàng Pháp tại Montreal, vì Montreal Toronto thì cũng rất là gần, thành ra Rinpoche sẽ có nhiều cơ hội và nhiều nhân dịp để mà đến Montreal để mà tiếp tục Hoàng Pháp và thuyết pháp cho Phật tử Montreal, Phật tử bên Montreal. So whatever funds that we received here in this event will be utilized in the monastery in India, and particularly we will utilize these funds for the establishment of the new center in Toronto. Và tất cả những cái tịnh tài mà được quyên góp trong cái vụ kỳ Hoàng Pháp này thì Rinpoche nói rằng là tu viện sẽ sử dụng một cách chính đáng để mà giúp đỡ, để mà xây cất được cái chùa, mua được cái chùa nhỏ ở bên Toronto, để Rinpoche có cơ hội để mà đến thường xuyên hơn tại Canada, có chỗ để mà đến thường xuyên và tiếp tục Hoàng Pháp cho Phật tử. So whatever support that you provide, or whatever funds that we receive, benefits tremendously to our monastery, and through which it helps to preserve Buddha Dharma, and also through which, and by that way, tremendous sentient beings are benefited. Thì Rinpoche nói là mục đích chính là Rinpoche muốn khi mà có một cái chùa tại Longueuil thì mục đích chính là để mà có thể tiếp tục giữ gìn và phát triển Phật pháp, và Rinpoche nói rằng là mục đích chính là để mà lợi ích cho tất cả chúng sinh, tất cả các Phật tử, mà Rinpoche tiếp tục nghĩa là hoàng pháp và thuyết pháp cho tất cả Phật tử. So, and at the end, I would like to express appreciation to all the Dharma friends, brothers, sisters, who have participated in this event organized by Mrs. Ha and their restaurant. Rinpoche muốn tỏ lời cảm ơn cho tất cả quý Phật tử đã đến đây, và nhất là cô Hà đã tổ chức buổi gây quỹ ngày hôm nay. Thì Rinpoche muốn xin cảm ơn rất nhiều tất cả quý Phật tử đến đây, và cô Hà trước gây quỹ.
사람 일찍 보지 말랬어. 몬트리올이야 사람이 있어. 잘했어. 상호 양조야 상호 뜻이 So I take this opportunity again to express our deep appreciation to Mrs. Ha and Mrs. Ha's friends and all the volunteers who work hard to organize this event. And this is not only the event that has been organized, but we had two more fundraising event being organized in Montreal. So I take this opportunity again to express our deep appreciation to all the hosts and Mrs. Fong Tao and Mrs. Tan restaurant, Mrs. Fong Tao restaurant, and many times. So we really appreciate. We take this opportunity to appreciate them for organizing such a wonderful event. So with the strong support by Mrs. Fong Tao, she is going to organize once again in her restaurant on the 14th of January. So we request all the Dhamma friends to please do support our monastery, and we see you very soon at the Fong Tao restaurant again in 14th. Một lần nữa Rinpoche xin chân thành cảm ơn tất cả quý Phật tử, và nhất là cô Hà đã tổ chức buổi gây quỹ ngày hôm nay. Và Rinpoche có nhắc rằng là trong thời gian vừa qua cũng có 2 buổi gây quỹ đã thành tựu tại Montreal. Thì buổi gây quỹ mà cô Phương Thảo đã tổ chức lúc kỳ trước và cô Thanh vừa qua, và Rinpoche nói rằng là Rinpoche với cái sự đóng góp và sự giúp đỡ tất cả quý vị, Rinpoche rất là cảm ơn. Và Rinpoche nói rằng là cô với cái lòng từ bi của cô Phương Thảo, cô sẽ tổ chức thêm một lần nữa ngày 14 tháng Giêng. Thì Rinpoche xin mời tất cả quý vị và quý Phật tử đến ủng hộ và giúp đỡ và đóng góp ngày hôm đó. Thì xin quý Phật tử đến cùng với Rinpoche đến ngày hôm đó. Cô Phương Thảo mới nói rằng là ngày 14 tháng Giêng cô tổ chức buổi gây quỹ một lần nữa cho Rinpoche. Trước khi Rinpoche đi thì cô nói rằng là bây giờ chỉ còn 2 bà nữa, thì nếu mà quý Phật tử có rảnh ngày hôm đó mà có thể đến ủng hộ thì xin quý Phật tử nói thưa lại với cô Phương Thảo để cô Phương Thảo cô sắp xếp, thì xin quý Phật tử mời đến buổi gây quỹ hôm đó. 다들들의 아닌 얘기가 우리나라의 사람들의 상원으로 부시에서 좋습니다. 사명은 부시에서 주기를 하나님은 사람 시대다. 아무리 시대에 하는 되게 선들 감실이 대화에 와서 모험을. So at the conclusion, I would like to, on behalf of all the 300 monks in our monastery, would like to express our gratitude and appreciation to all the Dhamma friends present here, and particularly those who organized the event and the owner of the restaurant, Mrs. Ha. And we are going to dedicate this for the world peace and for the benefit of all the sentient beings. So at the end, we are going to recite the verses of dedication. Rinpoche nói rằng là một lần nữa Rinpoche xin chân thành cảm ơn tất cả quý Phật tử đạo hiếu, và xin cảm ơn các cô Hà và các cô Thảo và cô Thanh đã giúp đỡ làm buổi gây quỹ, mà cũng xin cảm ơn tất cả những người đã đóng góp, đã giúp đỡ để mà tổ chức buổi gây quỹ trong mấy kỳ trước và mấy kỳ này.
Và Rinpoche nói rằng là để mà lợi ích cho tất cả chúng sinh thì Rinpoche xin một lời cầu nguyện để hồi hướng tất cả những công đức này cho tất cả chúng sinh, để lợi lạc cho tất cả chúng sinh và cho hòa bình cho thế giới. Thank you. Come on.
Dạ vâng vâng. Thank you. This is for him. This is for you. Thank you for coming. Yeah, I wish you Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you for coming. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. I'm very happy to see you again. Very good. Very good. Very good. Dạ con đây. Dạ cảm ơn anh Đập ơi. Your name is Min. Your name Min. Winnie, okay. Winnie. Yeah, Winnie. Thank you. This is for you. Hola. Thank you for coming.
Today we really enjoyed, and we are so pleased that we get this opportunity again to meet all the Dharma friends. So we would like to thank you for your support, and thank you for your continuous support. So this event has been organized by Mrs. Ha and her family. So we would like to thank Ms. Ha and all the families and all the associated volunteers. So as to represent the token of our appreciation, we would like to offer them a scarf to wish you very successful ahead. Yeah. And by taking a very especially Miss Salma and Bipin, they try their best to sell the ticket. So I would like to say thank you. Miss V, Bok Vi, Bok Vi, Bok, Sao Mai, Bin Min, Min Mui, Kim Wo, Ki Son, Hiu, Anh Ngọt, Anh Quảng, Anh Quảng, Chi Học, Chị Hoa, Chi Hoa, ok. Chi Đứng, no, chị Dung, con. Chi Dung, ok. Chi Dung, Lý Ngụy Thanh, Lý Ngọc Thanh, Lý Ngọc Thanh, ok. Lý Ngọc Thanh, Đỗ Thanh Việt, Đỗ Thanh Việt. Yeah, please. Yes. Đỗ Thanh Frank. It's not. It's not. Yeah. His son is Hui.
Mr. An Huang. Mr. Ngọc. Mr. Gabriel. Không sao mình cứ gom đi rồi. Hỏi ghi rồi, hỏi ghi rồi, hỏi vô lại đi. Hỏi ghi gì hết trơn á. Cái này tiền vé. Một người đi gì học Tiền vé, tiền gì? Không. Trời tiền vé không có vô đây. Tiền vé. đó tiền giá không là cái này Hỏi bộ đây em đi gom. Người đâu cho luôn. Rồi xíu tiền bằng cách gì đó, không có nặng nữa. 50 của chị Thi. Dạ, cảm ơn con đất vô lượng. Dạ, ai Di Đà Phật. Dạ, cô đang ngoài ăn nè. Có tiền cắt tiền lẻ vô, cho con xin mót tí đi. Để nó nặng túi. 1-2 đồng cũng được. 1-2 đồng cũng được, của ít đồng nhiều nha. Của ít đồng nhiều. Đồng 2 đồng gì cũng được, ai Di Đà Phật. Dạ đây, dạ, ai Di Đà Phật. Đó. Đâu